It's a very interesting question, difficult to respond. Just regarding my experience. Of course, we have three ways to develop football. First of all, internal process means that what we already did in Vietnam, and I think what you did already in Indonesia, I think all the countries now with the FIFA economic support, it's clear that many countries develop their football internally with academy, more economic resource for the clubs, more quality training venues, more quality stadium, teaching the referee, teaching the coaches, and it's clear that we are doing that in Vietnam. Even we have to maintain, to continue to develop this internal development. Đây là một câu hỏi thú vị và có lẽ là không có một câu trả lời nào thực sự là chuẩn xác cả. Tuy nhiên thì với kinh nghiệm làm việc của tôi thì có lẽ là có 3 cách để phát triển và nâng cao thêm trình độ của đội tuyển bóng đá cũng như là nền bóng đá quốc gia đó. Thứ nhất đó là làm thế nào để luôn luôn thúc đẩy được chất lượng của bóng đá bản địa. Đó là những gì mà tôi tin rằng không chỉ bóng đá Việt Nam, bóng đá Indonesia cũng đang thực hiện. Bởi lẽ là với nhiều năm gần đây thì các quốc gia nhận được nhiều những nguồn vốn tài trợ hơn từ FIFA và tất cả các quốc gia và họ đều chú tâm hơn, đặt nhiều trọng tâm hơn vào sự phát triển bóng đá tại môi trường bản địa, không chỉ là đầu tư hơn về chất lượng của các cầu thủ và sự phát triển của các cầu thủ mà là còn cả sân bãi hay trọng tài, các khía cạnh liên quan để hỗ trợ sự phát triển bóng đá nói chung. The second way to develop football is, of course, the recognition of the local players by the foreign countries. And it means that how many players from Vietnam, how many players from Japan, how many players from Indonesia could be recognized to play maybe abroad. And this process, especially in Vietnam, for the moment, is not a big success because we had previous experience with Van Gaal in Netherlands and Quang Hai in France. Also Van Tuan in Korea, Kung Fong in Japan, and in the past some other players. We cannot say that it was a success that the Vietnam players abroad get success, and we can consider not a failure, but we can consider like a failure. That's why we don't have this recognition abroad, like maybe Japan, because Japan, if you see the national team of Japan, 100% Korea, 90 or 100% the player play abroad. It was not the case for Japan 25 years ago, but now all the quality, the strength of the Japanese team coming from abroad. And I would like to add another example. Last year, Urawa Reds was Asian Champions League. I was Asian Champions League champion. And the question, how many players play national team? 0. So even Urawa Reds, local team in Japan, is an Asian champion. No one play for the national team. This is important to understand also the important support from the abroad. Khía cạnh thứ hai đó là làm thế nào chúng ta có những cầu thủ mà được thi đấu ở nước ngoài. Với trường hợp của đội tuyển Việt Nam thì chúng ta có Văn Hậu, có Quang Hải, có Công Phượng hay Văn Toàn đã có những trải nghiệm thi đấu nhất định ở nước ngoài. Tuy nhiên thì số lượng này là không nhiều và các cầu thủ thì cũng chưa để lại được quá nhiều dấu ấn. Tuy nhiên thì nếu mà chúng ta nhìn vào những nền bóng đá hàng đầu của châu lục như là Nhật Bản hay Hàn Quốc thì hiện nay là phần lớn các cầu thủ của họ sẽ thi đấu ở những môi trường nước ngoài hoặc là châu Âu, thậm chí là châu Âu. Ví dụ như là trường hợp của đội tuyển Nhật Bản thì gần đây họ có câu lạc bộ Urawa Reds ở mùa giải AFC Champions League gần nhất thì họ là đội vô địch. Tuy nhiên thì đóng góp của họ cho đội tuyển quốc gia Nhật Bản thì là con số 0. And the last part is naturalized players.
I was coach in Africa. At that time, the potential of the African team was only local team, like Vietnam now. And that's why the African team doesn't make a good performance at the high level. And suddenly we decided to identify the potential players with origin. That's why now you can see that Senegal team, Morocco team, Algeria team, Tunisia team, Cameroon team, Ghana team, and other naturalize a lot of players from origin, and you can see the result in the World Cup. Morocco got the semi-final of the World Cup, etc., etc. At the moment, and this is what Indonesia do, this is what Malaysia do, this is what Thailand do, and automatically it's clear that this is a new football world, new evolution, and if Vietnam doesn't use this potential, it's clear that step by step we will use also, why not, the leadership in Southeast Asia. It's clear. But why Vietnam cannot do that? At the moment, we already did with Philippe Nguyen, and of course we have some other candidates, but we have to respect the politic of Vietnam. I don't want to push pressure, but I hope in the next future, step by step, we can have 1, 2, 3, 4 more, and automatically we can motivate the local players and of course to improve the level of the national team. Terima kasih sudah menonton. Silakan subscribe, like, dan jangan lupa komen di bawah ya Bola Spotter.